Kính thưa quý đồng hương, Khải Đào sẽ là tai mắt của quý vị. Tại sao? Chí Tạ, Tha Lê Diệp và băng nhóm đã độc quyền và lén lút điều hành sở vệ sinh Midway City với ngân sách 60 triệu đô la hàng năm mà chẳng ai biết họ chi tiêu ra sao và hợp đồng chi trả cho ai. Tôi cam kết sẽ kết hợp với truyền thông và các cơ quan công quyền để tìm hiểu, điều tra, phanh phui những thủ đoạn phạm tội của bất kỳ ai đã lạm dụng chức quyền để biển thủ công quỹ. Xin bỏ phiếu cho Khải Đào vào chức vụ ủy viên sở vệ sinh Midway City. Khải Đào sẽ là tai mắt của quý vị. Kính thưa quý đồng hương, tôi là luật sư Nguyễn Quốc Lân, đang tranh cử vào chức vụ thị trưởng Garden Grove. Vấn đề chi phiếu trong cuộc bầu cử này sẽ rất là nghiêm trọng và cộng đồng có thể mất cơ hội có tiếng nói trong chức vụ quan trọng này trong khu vực Little Saigon. Kính mong quý đồng hương hãy chọn người có nhiều thành tích nhất, lâu năm nhất và xứng đáng nhất để đại diện cho quyền lợi và tiếng nói của cộng đồng. Hãy chọn Lân Nguyễn for Mayor. This is only one instance of the reality that East Bay residents have to face right here, right now. Are you going to accept this reality for generations to come? Or do you want change? My name is Dr. Jennifer Tran, and I'm running for Congress to represent you. Join me if you want sensible solutions and real progress. Đây là một cái thực tế mà người dân tại Oakland đang đối diện hàng ngày. Quý vị muốn tiếp tục chấp nhận cái thực tế này hay không? Hay là muốn thay đổi? Tôi là tiến sĩ Jennifer Trần và tôi đang ra tranh cử cho chức vụ dân biểu Quốc hội Liên bang khu vực 12. Hãy tham gia cùng với tôi nếu quý vị muốn thay đổi. Kính thưa quý đồng hương, chúng tôi là cựu nghị viên Phát Bùi, vừa mãn nhiệm kỳ 8 năm phục vụ cư dân. Này tiếp tục dấn thân tranh cử thị trưởng thành phố Garden Grove. Là thị trưởng, chúng tôi quyết tâm bảo vệ an ninh cho cư dân thành phố bằng cách mạnh tay giải quyết nạn vô gia cư, tăng cường thêm cảnh sát, truy bắt tội phạm, kể cả tội trộm cắp dưới 1.000 đô, cải thiện thời gian duyệt xét xây thêm nhà ADU xuống còn vài tuần. Xin đồng hương hãy dồn phiếu trước ngày 5 tháng 11 cho Phát Bùi, một người tận tâm, nhiều kinh nghiệm và luôn phục vụ cho cộng đồng. With delicate scents like rosehip, pearl powder, aloe vera, cherry blossom, royal jelly and honey, Lover Care will make you love your skin again. Lover Care. Love to care. Chuyển hàng nhanh nhất và chuyên nghiệp nhất với mạng lưới kết nối từ Hoa Kỳ đến Việt Nam. Chúng tôi đã dời về 14211 Beach Boulevard, thành phố Westminster. Hãy ghi danh lấy hàng tại vietlinkglobal.com 714-901-9019. Chương trình đầu tư cổ đông với mức vốn từ 150.000 đô. Quyền lợi thẻ xanh 10 năm, hoàn vốn sau thời hạn đầu tư, lợi nhuận hàng năm, định cư cho cả gia đình. Quy trình hồ sơ đơn giản, hiệu quả, liền mạch. Hãy hành động ngay từ bây giờ để hiện thực hóa ước mơ. Kính thưa quý đồng hương, là một doanh nghiệp lâu năm và ủy viên giao thông của thành phố Westminster, Joseph Ngô thấu hiểu ưu tư của cư dân về những xáo trộn đáng xấu hổ dưới sự lãnh đạo của thị trưởng Charlie Chí Nguyễn, đồng thời am hiểu nỗi bất bình của thương gia đang làm ăn tại Westminster. Joseph Ngô chủ trương tạo cơ hội thuận tiện cho các nhà đầu tư, cắt giảm thủ tục hành chính, chống tăng thuế, giảm chi tiêu phí phạm, chống tệ nạn bè phái tham nhũng, xây dựng thành phố Westminster tốt đẹp, thịnh vượng, an bình. Hãy bầu cho Joseph Ngô vào chức vụ nghị viên thành phố Westminster địa hạt 3. Xin kính chào quý vị. Hiện nay, Madison đang tranh cử vào chức vụ giám sát viên quận hạt Santa Clara. Nếu đắc cử, Madison sẽ giải quyết vấn đề người vô gia cư, giảm tình trạng mất an ninh và xây thêm nhiều nhà ở với giá rẻ cho các gia đình có lợi tức thấp. Với khả năng và nhiều năm kinh nghiệm, Madison sẽ chăm chỉ làm việc để đem lại nhiều phúc lợi cho cộng đồng chúng ta. Madison rất mong sự ủng hộ và lá phiếu của quý vị vào ngày 5 tháng 11. Xin chân thành cảm ơn quý vị thật nhiều.
Xin chào mọi người. Bây giờ thì chúng ta sắp sửa vào buổi vận động tranh cử thứ 3 trong ngày của ứng cử viên Tổng thống Donald Trump. Cuộc vận động thứ 3 trong ngày ở tiểu bang Georgia sắp sửa diễn ra. Ngày mai, ông Trump cũng sẽ có 3 buổi. Toàn những ở các tiểu bang chiến trường. Ông Trump đã xuất hiện ra trong chiếc áo khoác dài và bản nhạc God Bless America.
I'll tell you, I love this state. I love Georgia. I love Georgia. And I'm thrilled to be back in this incredible place with thousands of proud, hardworking American patriots. That's what you are. You are hardworking. You're great. We know how good you are. And we're bringing this country back fast. Chúng ta biết là quý vị là những người rất là tốt và làm việc chăm chỉ. Chúng ta sẽ ban lại đất nước này lại trở lại cho tất cả mọi người. Mọi người giờ đây có tốt hơn là 4 năm trước không? Với cái lá phiếu của quý vị vào thứ Ba tới đây, tôi sẽ chấm dứt cái vấn đề lạm phát, vấn đề mở biên giới, mang lại giấc mơ Mỹ. 2 ngày nữa mà thôi là đã tới một ngày gọi là quan trọng nhất trong lịch sử chính trị của chúng ta. Tôi không có muốn tiền của quý vị. Tôi chỉ muốn quý vị đi ra mà bầu mà thôi. Chúng ta đã có cái số lượng người ra bầu cao kỷ lục bầu sớm. Tôi có thể nói là chỉ có thể nói rằng là vào thứ Ba tới đây ra mà bầu đi. Và tất cả mọi người cần biết rằng là tôi sẽ sửa lại tất cả những cái đồ mà có là vấn đề hư hại, mà tôi sẽ sửa một cách nhanh chóng. Mọi người có nghe rõ hay không thì cho biết nhé, kể cả hai cái nguồn âm thanh. Chúng ta bắt đầu vào một cái thời điểm rất là tệ hại. Chúng ta đang là một cái đất nước đi xuống. Thật là khủng khiếp. Rất nhiều người tốt, rất nhiều người làm việc với tôi. Chúng ta sẽ khoan dầu baby, khoan dầu. Đây là một cái cuộc bầu cử mà chúng ta có hai sự lựa chọn. Một là tiếp tục 4 năm tệ hại tiếp tục như vậy. Hai là mở ra một cái kỷ nguyên mới cho đất nước này. Đây sẽ là một cái thời kỳ vàng son của Hoa Kỳ. Có phải là một cái cụm từ quá hay không? Sẽ là một cái thời kỳ vang son của Hoa Kỳ. Nên nhớ rằng là chúng ta có dầu mỏ ngay dưới chân chúng ta còn nhiều hơn ở Ả Rập Saudi, nhiều hơn ở Venezuela nữa. Và tôi lựa chọn một cái ông tuyệt vời, ông Kennedy. Tôi nói ông ấy rằng hãy làm việc để mà giúp cho cái việc mà cải thiện vấn đề sức khỏe của phụ nữ, sức khỏe của mọi người. Nhưng hãy chừa cái chuyện mà dầu hỏa ra để cho tôi làm. Cái liquid gold tức là vàng lỏng đó, tức là dầu đó. Chúng ta sẽ làm cho đất nước của chúng ta quá là cạnh tranh, chứ không phải là cái bà Kamala. Khi mà tôi nói là Harris thì chẳng ai biết đâu. Tôi nói Harris đi ra ngoài và nói chuyện tối nay, họ nói Harris là cái ai? Nhưng mà thứ Ba này, quý vị phải đứng lên và nói với bà Kamala Harris rằng là quá đủ rồi, chúng tôi không có muốn thêm 4 năm nữa. Bà là một ứng cử viên tổng thống tệ hại. Bà là một phó tổng thống tệ hại. Bà Kamala, bà đã bị sa thải, hãy chuồn đi chỗ khác đi.
Đám đông la lên USA, nước Mỹ. Ở đằng sau tôi thấy kỳ này thì lại là một nhóm các cô trẻ trung ở đằng sau. Thật là một cái chỗ quá bự luôn, mà đầy luôn ở bên ngoài. Ai có muốn cho cái vé của mình cho người khác không? Có ai muốn đưa cái con súng của mình cho bà Kamala không? Hàng chục ngàn người như thế này có ai muốn không? Không ai muốn cả. Đó là cái điều mà bà ta muốn đó. Bà ta muốn tước đoạt súng đạn của mỗi quý vị đó. Chúng ta sẽ đánh bại bà Kamala và chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. 4 năm qua, bà ấy làm một cái điều mà phản bội với lại nhân dân Mỹ hơn tất cả những cái lãnh đạo nào có thể đã làm. Không thể chấp nhận. Bà ấy đã vi phạm chính cái lời thề của bà ấy, để cho bao nhiêu là cái bọn băng đảng vượt vào đây bất hợp pháp. Họ là những người tội nhân từ các cái nhà tù, từ các cái chỗ tại tâm thần. Họ đi từ nhiều nơi các nơi trên thế giới, từ Congo, từ Venezuela, và cướp đi bao nhiêu mạng sống của người Hoa Kỳ. Họ đi vào đây một cách gọi là không có kiểm soát, không có kiểm tra. Đây là một cái người phụ nữ 25 tuổi, người mẹ, mà con của bà đã bị bắt cóc ở Walmart. Cái bà này đã bị giết một cách tệ hại và hãm hiếp. Và bị vứt ra vệ đường mà cảnh sát tìm thấy thi thể. Cái kẻ thú vật mà đã giết bà Mimi này là một cái kẻ di dân bất hợp pháp, và bà ấy để lại một đứa con 9 tuổi. Hôm qua một người bạn yêu nước của tôi và kiếm được rất là nhiều tiền, cũng như cho đi rất là nhiều tiền. Và ông ấy đã tặng cho tiền cho Georgia trong cái vụ bão lụt á, cũng như là North Carolina vậy đó. Tennessee, South Carolina, Florida. Bạn tôi tên là Steve Wisconsin. Tôi yêu cầu tôi mời Steve, nhưng mà anh không muốn nói ngoài ở trên đám đông. Anh ấy là một người tuyệt vời. Tôi muốn mời bạn lên để mà nói vài câu. Mời Steve Wisconsin. Ông này đã được giới thiệu rất nhiều lần, mà lần này có lẽ lần đầu tiên ông xuất hiện. Người tỷ phú cho rất là nhiều tiền, cho nhiều nơi. Chào mọi người. Ông Tổng thống là một người bạn lâu năm của tôi. Tôi nói về anh ấy rất là thường xuyên. Về cái sự nhân bản của ông ấy. When my son Andrew died, there was one person who supported me unconditionally. Khi mà con của tôi bị chết đó, một người ủng hộ cho tôi một cách rất là không có điều kiện, đó là ông Tổng thống Donald Trump. Chúng tôi đã có nói chuyện với nhau.
về leads me to others who have been in distress. con của tôi là anh Andrew. Several days ago, Vài ngày that trước, happened again. cái chuyện đó As a xảy ra member nữa. of this audience, Josh Macon, who you heard Một earlier, was người a great guy, trong cái told me about a Georgia woman, khán giả này Mimi, nè, nói cho tôi biết who had về been một cái murdered. cô người ở Georgia, cô Mimi, cũng bị như I vậy, told con the của cô. president the circumstances, and he was shaken. Nói với ông He tổng asked thống me và what ông we ấy could cảm do thấy là about it and told run me sợ luôn, to ông run reach lên. out to Ông the nói family, làm cái gì do có thể làm whatever gì we được cho gia could. đình không? Và họ đã viên I tới. flew to their home tonight Ông to đã pick bay them với, up tôi đã and bay bring them tới here. với gia đình vào tối hôm And nay. they are here tonight. Và cái gia đình đó có mặt ở đây hôm nay. Distraught and sad, but Rất I là đau believe buồn. uplifted, and they are Trumpers Và họ là những người ủng and hộ have Trump, voted for him in đã this bầu cho ông ấy, election, all of them. cho tất cả các cuộc tranh cử trong thời gian qua. Tất cả mọi người. Because they remain hopeful, as they told me earlier, that even after this terrible tragedy, this president, when he becomes president on Họ Tuesday, vẫn hy vọng can bring us qua tất out cả of những this. cái tai họa như vậy, họ vẫn hy vọng là ông Trump sẽ thắng để mà sửa lại tất cả mọi cái chuyện như vậy. Let me tell you briefly Để about tôi nói cho Mimi's quý vị family. một cách tóm tắt They về gia are đình này. hardworking Họ from là Puerto một cái Rico, gia đình làm living việc in rất chăm Georgia, chỉ từ Puerto making a Rico, home for themselves. là tạo nên They cái gia đình never của họ ở đây. imagined their beautiful daughter Họ không thể tưởng tượng được là would be killed by đứa con someone gái who did not belong đẹp in đẽ this của họ bị country. giết chết bởi một cái tên nào mà từ On một your cái nước behalf, khác vào Mr. đây. President, we have raised their family money and we have given it Khi to tôi nghe them ông tổng tonight, thống nói như vậy, tôi and we will watch after them in the tôi future. gây I can quỹ cho cô promise ấy. you that in your direction. Với cái sự hướng dẫn của ông tổng thống Trump. Carmen, Carmen, please come up to meet the next president of the United States. hãy lên đây để mà gặp cái người tổng thống sắp tới của chúng ta. Và có lẽ là ông sẽ trao cho một cái chi phiếu để tặng cho gia đình đó. Đây là gia đình của cô gái bị giết chết. Đây, người mẹ của cô ấy chắc. Carmen. Bà mẹ của cô gái 25 tuổi từ Puerto Rico. My name is Carmen Ramirez. Tôi I'm the tên là mother Carmen of Ramirez. Zoe Rodriguez Ramirez. Tôi là mẹ She của was cô ấy. murdered the last Tuesday. Cô mới bị I giết chết lost my daughter, but I don't lose thứ ba my vừa faith. rồi. Tôi mất đứa con nhưng mà tôi không mất cái niềm tin của tôi. Và tôi biết rằng And I know Donald Trump ông Trump, is Donald the Trump best choice for the USA. là cái người lựa chọn tốt nhất cho đất nước Mỹ này. And not the best choice. He is the only one we need Không phải chỉ là for our country. cái lựa chọn tốt nhất mà ông ấy là một cái lựa chọn duy nhất chúng ta cho đất nước Mỹ này. Tôi muốn nói rằng That everybody have to go and vote. mọi người cần đi ra và bầu. Because just for talking and don't vote, we don't do nothing. Vì nếu chỉ nói mà không bầu chúng ta không làm được gì cả. 18 years old, Hãy everybody have to vote. từ 18 tuổi trở lên mọi người hãy đi ra bầu. Because that's the only way we're gonna save us country. Đó là cách duy nhất mà chúng ta có thể cứu rỗi đất nước của chúng ta. And I want to let you know, Tôi muốn nói rằng Donald Trump is ông not Trump a choice. không phải là một He's lựa chọn. just the number one. Ông ấy là số 1. And Jesus let me come over here today to Và let you know that Đức Chúa I have a 25 years daughter. đã cho tôi tới đây để tôi nói rằng tôi có một đứa con gái 25 tuổi đã bị And giết we chết. have to stop with this Và and keep going chúng ta sẽ phải with Donald Trump. chấm dứt cái chuyện này. Và chúng ta chấm dứt bằng cách là con Donald Trump. Mọi người có nghe rõ hay không chưa biết ạ? Nghe rõ tiếng tôi không? I meet Donald Trump in person.
tôi gặp ông He's the Trump most trực wonderful tiếp. person that I see. Ông ấy một là một trong That những I người tốt know nhất mà right tôi biết. now. Và bây giờ tôi biết He rằng help us. He be with us ông all ấy the giúp đỡ chúng time ta, ông ấy once cùng với this chúng ta happened. luôn luôn. Khi mấy chuyện như And thế he này xảy ra, always be there for my family. ông ấy That's luôn why luôn we bên cạnh always gia đình gonna tôi. be for him Và gia đình tôi all sẽ the time. bên cạnh ông ấy. Luôn luôn là như vậy. Thank you Xin for cảm ơn everything. về tất cả. Thank you and don't forget to go and vote. Và God bless Đông America. đừng có quên đi ra bầu. Thượng đế hãy chúc lành cho đất nước Mỹ này. Make America great again. Chúng ta làm cho đất nước Mỹ vĩ đại trở lại. Một người mẹ vừa mất đứa con mới thứ 3 tuần trước mà thôi, vì một người một tội phạm từ di dân bất hợp pháp nào. Sao lại có người nói nhỏ, có người nói không nhỏ là sao ta? Wow, what a job. What beautiful words. Can you imagine? Thật là những cái từ ngữ rất là đẹp đẽ. It's her first language and she spoke better than any person. Bà ấy là nói Whose language is that particular language? That was incredible. bà không phải là người nói tiếng Anh là ngôn ngữ đầu tiên mà bà nói còn tốt hơn mà nhiều người lắm đó. And I can tell you, Carmen, that Tôi có thể nói với bà Mimi Carmen is rằng looking là down on you cô right Mimi now đang and từ she trên is thiên so đàng nhìn xuống proud. She's up và there rất là in the hãnh diện beautiful sky, với bà. well beyond the clouds, and she is so proud of you. What a job you Cô ấy did, thật huh? là It's not easy hãnh either. diện Can you imagine? cho bà. Through Thật the là grief to do không something khó like khăn, that. thật là khó khăn cho bà lắm đó. Không dễ dàng gì đâu. And we are so Qua cái sorry chuyện mà for thương your cảm loss. đang It's thương khóc đứa con mà phải làm như unbelievable. vậy. We're gonna get that stopped. We're gonna stop it. Chúng ta This is phải happening. chấm dứt những cái chuyện như Every thế này phải day. xảy ra. Soon it'll be every hour. It's just we're gonna stop it. Mỗi ngày Mimi và còn hơn nữa là in mỗi our giờ hearts chúng ta forever. phải chấm dứt chuyện đó. And we'll be your friend, Carmen. We'll be your friend and your family's friend. Tôi sẽ là bạn. Thank Chúng you tôi sẽ là very bạn much. của bà, bạn gia These đình của bà. terrible atrocities against our citizens are Thật là một happening cái every tệ single hại day như in vậy cities and chống towns lại all cái across công dân của chúng ta. America. I want you to hear directly from another mom. Tôi muốn mọi người nghe trực tiếp từ một người mẹ khác nè. Wonderful woman who I met just Một người mà tôi mới gặp mới tuần trước thôi. Border Patrol gave me this incredible endorsement. Cái người They said he's the tuần tra biên giới đưa cho tôi cái greatest thông tin của bà ấy in để the gặp. history of our country. I said, does that include Lincoln, Washington? And Bà nói yes, rằng sir. là tôi là một người tổng thống tốt nhất trong lịch sử. Tôi nói có bao gồm luôn cả ông Lincoln với ông Washington He không? said, Họ nói có. he's the greatest president in my lifetime. I didn't like that. He's Họ nói là 37 tôi là years. một ông tổng thống tuyệt vời nhất trong cái I cuộc đời like của the họ. other one much better. Tôi thích Greatest cái ever. câu kia hơn. No, the Border Patrol is great. They're incredible Cái, people, and they gave us a tuần tra full-throated biên giới endorsement. And they have every year, frankly. tuyệt vời. They've always endorsed me. And Họ luôn luôn they're ủng hộ tôi. incredible patriots, them and Những ICE người yêu nước and law enforcement. Và and những our người cảnh sát sheriffs. nữa. Và những người cảnh sát Our nữa. sheriffs are great. Cảnh sát cũng Police all over tuyệt the vời. country. Cảnh sát toàn nước Mỹ. They are really respected by Họ luôn luôn everybody, but they don't understand được tôn trọng. because they don't get treated properly. Nhưng mà gần đây họ không có được đối xử một cách đúng cách. Tôi kia nó muốn làm gì nó làm. Họ rất là muốn làm. Họ rất là muốn chống lại tội phạm. Có những cái chỗ mà là bán máy lạnh mà tụi ăn cướp nó vô nó dọn sạch. Họ muốn làm gì đó, nhưng mà họ phải bị kêu rằng là hãy đứng lùi lại một bên để cho quý vị mất tiền, mất gia đình của quý vị. Cái mà tội ác trong đất nước của chúng ta đã quá tăng. Somebody said, well, how would you do this? Because obviously we have to deport these murderers and drug dealers and họ muốn phải trục xuất cái bọn gọi là tội phạm với là buôn truck. At the numbers issued by the Border Patrol in 2019, a Trump year. 2019 là nơi mà cái năm của ông Trump đó. Chúng ta không có con số 0 cho cái chuyện mà tụi terrorist, tụi khủng bố nó vào đất nước này. Đó là một cái biên giới mà rất là tốt trên thế giới mà tôi thích. Kỳ này ở Georgia rất nhiều người trẻ ra đằng sau ông đứng. Đây cái bạn này.
illegal immigration to I love the that US. chart. I love that graph. I Đó, sleep cho with thấy that rằng every là night. I hold it tight. năm But it saved me because if I didn't make that 2019 sharp thì rất turn là to the thấp right thấp to look at nhất it, có thể, cái mũi tên dưới chỉ lên mọi người có thể thấy đó. tonight. So, if you look at the arrow on the bottom, Hãy nhìn cái that was my mũi last tên ở day dưới đất in á. office. Dưới And đó là cái after năm I mà left, cuối cùng all của they tôi had đó. to do is leave it the way it was, remain in Đó. Mexico. You think it was easy to get Xong rồi Mexico họ to say, oh sure. tôi They muốn said là no. để They cho laughed at me when I first tội phạm hay proposed it. họ ở And bên within about 10 nước minutes, they Mexico were đừng có saying, vào we mà. would love to do it, sir. I said, I'm going to put tariffs on every car and everything you send into the United States if you don't do it. And they not only that, they gave us thousands, tens of thousands of soldiers free of charge. Tôi còn nói rằng là về cái việc mà Mexico đã trả cho việc về vấn đề là thuế, rồi họ còn phải đưa lính để mà tới để mà canh cái biên giới nữa. Không có một tên khủng bố nào vào được trong cái thời điểm đó. Nhưng mà ngay năm sau là 16 tới 19 đứa nó vào. Nó đi từ Trung Đông. Chúng ta biết tên của tụi nó luôn mà. But our local law enforcement does, you know. People say, well, how are you going to ever find? Our local sheriffs and law enforcement people are incredible, and they're dying to do the job. Những cái người mà cảnh sát của chúng ta biết hết đó, biết tên của tụi nó, biết tên lót của tụi nó luôn, nhưng mà họ không được hành động. Chúng ta sẽ có một cái cuộc trục xuất lớn nhất trong lịch sử của chúng ta. Tôi muốn mọi người nghe trực tiếp từ một người mẹ nữa. Đứa con của cô ấy bị hại ở dưới cái thời của bà Kamala Harris, một cái tên mà từ nước ngoài vào. Đó, vì cái vấn đề mở biên giới đó. Hãy xem. Vì chính sách mở biên giới. Tối Chủ nhật, tôi không muốn con gái của tôi thức khuya quá, tại vì sáng hôm sau tôi đi ngày họ đi học hè, và nói rằng là good night, và tôi không ngờ được lần cuối cùng tôi nhìn thấy con gái tôi. Tôi thức dậy, không thấy con gái ở trong giường. Tôi cố gắng trấn tĩnh. Tôi đi theo cái định vị trong cái phone của con bé, và tới một cái công viên. Tôi lái theo cái định vị của cái phone và thấy một số cái xe của cảnh sát, những cái thép màu vàng, và cái trái tim tôi muốn rơi xuống luôn. Con gái tôi cái tay và cái chân bị trói và không có cái quần mặc. Và tôi biết rằng là con bé nó đã chiến đấu và không có chịu thua mà không chiến đấu. Bắt đầu với hai tên bị tố là giết con đứa con gái 12 tuổi. Hai cái đứa này đi vào trong đất nước này một cách bất hợp pháp. Những tên này có dính dáng với cái băng đảng Venezuela. Nếu mà chúng ta có cái chính sách biên giới mà không có mở đó, mà không có phải bắt rồi thả đó, tôi tin rằng nó đã được ngăn cản cái chuyện này. Con gái của tôi còn có cả một cái cuộc đời trước mặt mà bà đi cướp đi cái đời sống của nó. Bây giờ đây thì con bé đã bị chôn sâu dưới lòng đất rồi. Bà Harris, bà chỉ có một cái công việc. Bà ấy không chỉ là đã thất bại về cái công việc của bà ấy, bà thất bại luôn cái việc bảo vệ con gái của tôi, Jocelyn.
Ông Trump đã vươn tới tôi và chia buồn không phải là một cựu tổng thống mà là một người quan tâm. Tôi tin vào ông ấy và tôi tin rằng một cái đứa con tới của tôi sẽ được ở trong một cái đất nước an toàn. Có phải là tệ hại quá cho cái đất nước này không? Bao nhiêu là cái tội ác vào đây cuối cùng là những cái vụ giết người. Tôi tuyên bố là cái chuyện mà xâm nhập của tụi di dân bất hợp pháp sẽ phải chấm dứt và sẽ lặp lại với cái lá phiếu mọi người vào tháng thứ 3 tới đây. Killing our children, our brothers, our sisters, our parents, our friends. They're willing to kill anyone. Họ muốn giết ai họ cũng muốn giết hết. They are true evil. Họ là những cái tên ma quỷ thứ thiệt. Để cho những cái tên thú vật đã vào đất nước chúng ta, tôi sẽ không có muốn đổ thêm một giọt máu quý giá nào của người Mỹ cả. Carmen và Jocelyn, những người mẹ thật là tuyệt vọng. Sẽ không bao giờ mà như trước nữa đối với họ. Có nhiều khi là thời gian chỉ làm cho khó thêm thôi. Đất nước chúng ta bị chiếm đóng. Nghĩ coi, chúng ta bị chiếm đóng bởi hàng ngàn kẻ như vậy. Ở những cái vùng mà quê luôn. Họ sử dụng những cái loại vũ khí quân đội. Chưa bao giờ thấy như vậy. Những cái loại súng đạn đó đi từ đâu? Nhưng mà chúng ta sẽ không bị chiếm đóng như vậy nữa. Ngày 5 tháng 11 sẽ là ngày giải phóng của chúng ta. Tôi sẽ giải cứu tất cả những cái thành phố của chúng ta. Hàng ngàn cái thành phố bị chiếm đóng như vậy. Những cái băng đảng Aurora, Colorado chẳng hạn. Họ chiếm luôn cả một cái gọi là cái chung cư để mà làm cái chuyện của họ. Và cái ông thống đốc của Colorado chẳng có làm được cái gì. Chúng ta sẽ bỏ bọn khát máu này vào cho tù. Rồi chúng ta sẽ đá nó văng ra khỏi đất nước này. Và sẽ đuổi chúng ra một cách nhanh chóng. Những cái bọn qua những cái băng đảng như là MS-13, nó sẽ dùng con dao, bọn đó chỉ dùng dao để cắt cổ người, tại cắt cổ bằng dao thì nó đau hơn là súng đạn. Có đứa con gái đi học buổi sáng đã bị hãm hiếp bởi cái bọn mà MS-13. Tôi cũng muốn nói rằng là chúng ta còn có may mà có cái lực lượng cảnh sát gọi là ICE, tức là cảnh sát di trú đó. Bà Kamala lại muốn xóa cái lực lượng đó. Bà nói là những người đó không có nice, không có tốt. Our country equally as much. They love our country so much they just want to be able to do their job. Họ là những người mà yêu đất nước này, họ chỉ muốn làm công việc của họ. Tôi không để cho những người họ bị như vậy nữa. Những người cảnh sát, những người you are on the A list, all of you. I will invoke the Alien Enemies Act of 1798. Can you imagine? Tôi sẽ sử dụng cái luật từ năm 1789.
they weren't so politically correct in 1798. To target and dismantle every migrant criminal network operating on American soil. Để mà And if they come back into our tấn country, công vào it's an những cái bọn automatic căng băng 10 đảng như years vậy. in jail Nếu with mà họ no quay trở lại possibility of thì parole. sẽ cho họ vào 10 năm tù. Đuổi ra rồi mà quay trở lại nữa là 10 năm tù. And I am hereby calling for the death penalty for any migrant Và that kills an sẽ American citizen làm cái or a án law tử hình cho những cái đứa enforcement nào mà từ bên ngoài officer. vào mà lại giết chết những người dân của Hoa Kỳ, những công dân Hoa Kỳ cũng như là những cảnh sát của And chúng I ta. will immediately ban all sanctuary cities in Và the tôi sẽ United dẹp States hết of mất America mấy cái thành phố mà dung chứa tội phạm. And as we secure our borders, we will also rescue our horrendous, you saw the numbers on Chúng ta, Thursday. trong khi mà chúng ta bảo đảm cho cái biên giới, Yes, it's that bad. thì chúng tôi cũng I always said that if it's going to happen, let it happen on their terms. The numbers were the worst that I've ever seen. những cái con số là tệ 4 nhất years tôi of bao giờ thấy. Kamala 4 and năm của bà Sleepy Kamala Joe và have ông delivered Joe buồn nothing ngủ, but economic hell họ chẳng làm cái gì for cả cho cái nền American kinh tế. workers. Her inflation disasters made Cái life lạm phát unaffordable một cách thảm and họa cost families over $30,000 và làm cho mỗi a gia year đình in mất higher đi taxes. 30.000 đô la. Inflation, that's what it's done. Đó là cái chuyện mà lạm phát nó làm cho đó. Inflation in a lot of quarters is called a country buster. It's a country buster. It busted Germany many years ago. Nhiều năm trước đây, Germany was busted with rampant inflation. nhiều người đã bị đẩy vào cái lạm phát. Buster like almost nothing else. And yet, it's number one rated on the polls, inflation and the economy. And what you just saw with beautiful Jocelyn. Mà mọi người mới nhìn thấy đó, con bé Jocelyn dễ thương như vậy, có người mẹ kia tên là Mimi đó. Chúng ta phải ngừng cái bọn này mà nó hủy hoại đất nước của chúng ta. Chúng ta sẽ kiểm tra lại, kiểm soát lại cái vấn đề lạm phát. Chúng ta có nhiều dầu hơn cả những các nước khác. Tôi nói với lại ông Bobby Kennedy là hãy cứ làm những chuyện khác, để cái chuyện dầu tôi lo. Chúng ta đã làm cái thuế cắt giảm nhiều nhất. Chúng ta đã bị đưa vào những cái cuộc chiến mà vào những cái nơi mà chúng ta chẳng bao giờ biết tới. Những cái ông tướng cũ của tôi, mấy ông tướng ngu xuẩn cứ nói là 5 năm mới có thể gọi là tiêu diệt được ISIS, nhờ với cái ông tướng của tôi mới thì tôi đã cho giải quyết trong vòng mấy tháng. Unbelievable families that are just decimated because it's number one. It will Tôi always be number one to me. muốn gặp mọi người gặp một cái bà mẹ trong cái gia đình như thế này. Be beautiful, because if we get your energy cost and your interest rates and a couple of things down, it'll be even better than it was. You know, we had the Nếu mà chúng ta đem cái giá năng lượng cũng như là cái lãi suất xuống thì nó giải quyết rất là nhiều thứ. And now I know Washington. Và bây giờ tôi biết ở Washington đó, tôi đi tới Washington ít lần tôi đi tới lắm trong đời tôi. Cho nên hồi đó tôi chả có biết nhiều người. Rồi bây giờ tôi biết có một số những cái tay rhino, những cái loại mà trade deal, những cái hiệp định kinh tế chả ra làm sao cả. Chúng ta đã làm được rất là nhiều thứ, cắt đi rất là nhiều những cái luật lệ không cần thiết. Đó là tại sao mà chúng ta đã có con số nhiều người được việc làm trong thời gian tôi làm tổng thống. Chúng ta đã đi tới một cái mức độ mà chưa bao giờ ai nhìn thấy.
Chúng ta đã làm rất là tốt cái công việc của chúng ta. Và chúng ta làm tốt cho tới khi mà cái con virus nó tới, Covid đó. Chẳng ai biết về cái chuyện đó. Nó lên, nó đi tràn ra toàn thế giới, bao nhiêu người chết. Tôi đã làm tốt cho cái kinh tế, tôi làm tốt trong cái việc mà đánh tan cái tụi ISIS. Nhớ cái bà Hillary Clinton, ông bà nói tôi là sẽ là người tạo ra chiến tranh. Tôi nói no, không. Tôi tính là cái người mà giữ cho chúng ta ra khỏi các cái cuộc chiến. Họ kính trọng chúng ta. Chúng ta vừa mới có một cái thống kê về thuế tệ hại nhất trên cái lịch sử của chúng ta. Thường thường chúng ta nghe 200.000, 300.000, 190.000 vân vân cái công việc. Bây giờ đây nghe có 12.000 công việc thôi. Một số có người họ đã rò rỉ ra những cái con số còn tệ hại nữa. 818.000 công việc là giả. Thay vì nghe là 12.000 cũng là tệ đó. Nhưng mà bây giờ chúng ta nghe 818.000 công việc giả hiệu. Và cái tụi fake news này nó không có viết đâu. Cả đống cái tụi fake news kìa, nhìn kìa. Rất là nhiều những cái tụi fake news ở đó. Nhiều fake news quá đi. Nhiều quá. Tôi không thể tưởng tượng nổi. Họ căm ghét tôi lắm, nhưng mà cái lượng view họ còn không phải tới thôi. Hãy nghĩ về những điều họ làm đi. 818.000 công việc giả. Và trước đó là 212.000 job giả nữa. Tổng cộng giờ là trên 1 triệu job giả. Rất là nhiều người không có dịp đâu mà biết cái chuyện đó cho đến khi đi bỏ phiếu thứ ba tuần tới này. Cái người mà rò rỉ ra đó, 112.000 job giả cộng với 818.000. Cái người mà gọi là tung tin ra đó. Tôi không thích mấy người tung tin rò rỉ ra, nhưng mà trong trường hợp này tôi thích. They thought it would be very unfair. Can you imagine if those numbers, we have the election, and let's say there's a bad result, and then 3 days later they say that almost 1 million jobs were not created. I mean, we would say they were fraudulent. They were fraudulent, by the way. Đó là những cái con số gian dối. Họ phải cần ở vô tù luôn. Chúng ta còn có 30.000 công việc của tư nhân bị mất tháng này đó. Và những cái công việc của nhà máy nó cũng mất nữa. 150.000 người Hoa Kỳ phải gia nhập cái đội quân thất nghiệp. 1/4 triệu người bị gạt ra khỏi công việc. Có thể tưởng tượng nổi không? Tất cả những con số này là công khai hết. Rất nhiều người không thích mấy con số này, nhưng mà nó là như vậy đó. Và rất là nhiều công việc đã đi vào cho những người mà gọi là di dân.
một cách bất hợp pháp tới đây. Rất nhiều người trong số họ là giết người, khủng bố. Và họ lấy cái công việc của ai biết không? Họ lấy công việc của những người của cộng đồng da đen. Rồi đụng vô bắt đầu tới cộng đồng Mỹ Latin. Mọi người phải đòi hỏi trước mặt cái đám fake news này nè. Phải yêu cầu họ cho ra cái số đi. Bao nhiêu người Mỹ gốc da đen là bị mất cái công việc đó. Họ bị sa thải ở cái con số mà chưa bao giờ chúng ta nhìn thấy nó lớn như vậy. Tại vì bị những người di dân bất hợp pháp mà lấy mà. Họ có gia đình, họ có nhà cửa, phải lo. Trong vòng 10 năm, 20 năm, 30 năm họ làm rồi bây giờ họ mất cái công việc của họ. Người da đen bị mất, rồi bây giờ tới người Mỹ Latin sẽ bị mất tới đó. Đây là một cái vấn đề lớn. Hãy nghĩ đi, hãy nghĩ về cái việc họ làm. Để mà bao nhiêu triệu, 21 triệu, 25 triệu người vào như vậy. Họ còn tệ hơn những người mà được thấy cho nên họ không muốn để cho nhìn thấy. Còn tệ hơn ở con số của cái đại suy thoái 1929. Không ai muốn làm ông tổng thống của năm 1929 đó. Thời đó người ta còn nhảy lầu mà chết. Vì chúng ta không có những cái người lãnh đạo đủ khả năng. Họ không có phải là cái người có quá cái con chỉ số thông minh quá cao. Khi tôi lãnh đạo sẽ chấm dứt cái vấn đề mà tai họa kinh tế này. Chúng ta sẽ cho giá cả xuống. Có một cái câu chuyện mà lẽ ra không bao giờ nên xảy ra ở đất nước này. Một cái người phụ nữ già, một bà cụ, bà lấy 3 cái quả táo ra để tính tiền. Rồi bà ấy xin lỗi. Rồi bà đem cất lại một quả táo, trả cho 2 quả mà thôi. Chuyện này không nên xảy ra trong cái đất nước của chúng ta. Chúng ta sẽ làm cho đất nước Mỹ khỏe mạnh trở lại và giá cả chấp nhận được trở lại. 2 ngày, còn 2 ngày nữa thôi. Cái kinh tế của chúng ta. Bà Kamala nói rằng là sẽ làm lại cái nền kinh tế, mà tại sao bà đã không làm? Bà nói như vậy, tại sao bà làm trong bao nhiêu năm mà bà làm? Bà nói rằng khi mà đi vào Nhà Trắng thì sao không đi làm giờ đi? Bà ấy sẽ làm một cái thuế tăng chưa từng thấy trong lịch sử đó. Làm mất cho dân Mỹ thêm 3.000 mỗi tháng. Tôi không muốn là tôi được gọi là nhà chính trị đâu, nhưng tôi đã dính tới 9 năm rồi. Cả đời của tôi nói về cắt thuế mà thôi, tôi chỉ cắt thuế mà thôi. Nhiều người nói nhưng mà không làm được. Nhưng mà tôi chưa bao giờ nghe một cái người chính trị gia mà nói rằng là tăng thuế
Rồi làm sao mà người ta bầu chứ? Kêu người ta tăng thuế, người ta đã trả quá nhiều rồi. Tôi sẽ giảm thuế mà giảm luôn cả cái tiền lời. Và thuế chúng ta sẽ đánh thuế những cái nước nào mà nó đang lạm dụng cái đất nước của chúng ta. Kế hoạch của tôi là cắt thuế một cách rộng rãi đối với lại cái người làm việc, những người mà doanh nghiệp nhỏ, không đánh thuế vào tiền tip, không đánh thuế vào tiền làm giờ phụ trội và không đánh thuế vào cái quyền lợi của những người già. An sinh xã hội. Tôi sẽ chấm dứt cái cuộc chiến của bà Kamala với lại nước Mỹ về vấn đề năng lượng. Chúng ta sẽ đào dầu và đào dầu. Baby. Just the concept of what's going to happen on Tuesday, we're way ahead. I'm not supposed to say that. My people say, please don't say that, sir. Tôi có những điều mà tôi không muốn nói cho tới thứ ba, nhưng mà tôi nói. Mọi người hãy ra đi bầu. Phải ra mắt, xuất hiện một con số khủng khiếp. Chúng ta phải làm con số mà nó đoàn thiết là nhiều đến nỗi mà chúng ta muốn làm gì cái đất nước này cũng được hết á. Cho cái đất nước này cũng được hết á. It would be nice, it's obviously not necessary, but it would really be nice to have more votes. Không cần thiết. Nhưng mà chúng ta thật là tốt nếu mà chúng ta có quá nhiều phiếu. Ví dụ như là ông. Did you see that his poll numbers have absolutely collapsed? Did you see that? Có thấy cái thống kê của ông Gavin Newsom ở California giống như là sụp đổ vậy đó. But Gavin, his poll numbers are what the hell's happening? What happened to his poll? Cái con số thống kê của ông ấy, ông nói không biết cái quái gì xảy ra nữa. Just taxing you out. But the worst is, I was talking to Elon Musk. How great is Elon Musk? Elon Musk, tôi mới nói chuyện ông ấy. Có phải là ông đó là tuyệt vời không? Phải không? When I saw that rocket ship khi mà tôi thấy cái ông đó thả cái phi thuyền ông bay xuống, tôi nói cái chuyện này mấy lần rồi. Tôi thấy cái máy đó, cái phi thuyền đang xuống thì tôi đang nói chuyện trên phone. Not that Herschel wouldn't be that impressed. Herschel is, by the way, you're the greatest, Herschel. What a good man. They didn't treat him fairly. Ông lại nói qua một cái ông thượng nghị sĩ đang ngồi trước mặt của ông. You know, Herschel was very fast, very big, very fast, but he would always run around. But if perchance you couldn't run around, he would run through people I've never seen. He would carry 4 coal miners' sons on his back for like 12 years. Ông đang nói một cái câu đùa với lại về một cái câu chuyện đùa với lại một ông thượng nghị sĩ ngồi trước mặt. Football, we were really great. Remember they played here in your state, the ballad to Herschel Walker. They're playing the ballad to that guy. And all he wanted to do is play football. He's a good person with a great wife and family and everything. Chơi football giỏi. Love that you're here, Herschel. Chúng tôi rất là thích ông ở đây, có mặt ở đây để mà đóng thử. And as good as that Georgia team is, if Herschel was playing on it, they'd be very happy. Then we could guarantee it, but he's a special guy. He's a good guy. Really a great guy, smart guy too. So they would take all of the things that we're doing and they put them into a hopper, and what they do is destroy our country, and we're not going to let it. We're going to bring it back. Chúng ta sẽ mang cái đất nước trở lại, không để cho họ tiêu hủy đất nước này nữa. To leave our companies alone, we're not going to do it. And if you're going to play games, and if you're going to steal from us, our companies, and give us unemployment. Nếu mà quý vị muốn cướp đi các cái công ty của chúng ta và để cho những người công nhân bị thất nghiệp, chúng ta không để chuyện đó xảy ra nữa.
Một cái câu chuyện nữa nè là họ muốn xây một cái nhà máy lớn ở Mexico đó. Họ muốn làm một cái nhà máy vô cùng lớn ở Mexico. Họ nói rằng là Trung Quốc sẽ xây cái nhà máy ở đó. Và họ sẽ bán xe trở ngược lại nước Mỹ. Nó sẽ còn lớn hơn là những gì mà có ở Michigan nữa. Là cái nền ô tô chúng ta sẽ tiêu tùng hết. Tôi không muốn như vậy. Và nhân tiện thì có mọi người có thấy không? Có phải là tốt là có một ông tổng thống mà không cần phải nhìn vào cái máy đọc chữ không? Có phải không? Tôi nói với anh John rằng là nói là ông phải đi tới thử cho Mexico để nhìn thử. Tôi nói là họ phải làm ở đây, một cái bự ở đây. Tôi không muốn đi tới Mexico đâu. Nhưng mà Mexico cũng là một cái đe dọa đó. Và Trung Quốc thì qua Mexico để mà xây cái nhà máy lớn như thế. Không để xảy ra. Tôi nói một cái bài nói chuyện tuần trước. Đó. Tôi ngồi ngay chỗ cái ông đó đó. Đó, đứng lên đi, ông đó đứng lên. Tôi ở Detroit và tôi nhìn vào cái khán giả và tôi nói như vậy thì là sẽ mất rất là nhiều công việc. Đó là ông John, ông đó ông nói với tôi như vậy đó. Và khi mà tôi hỏi ông John cái kế hoạch đó sao rồi, họ nói là họ không còn muốn xây dựng nữa. Tại vì họ sợ tôi đặt cái thuế lên trên cái đó 100% luôn. Và họ sẽ không có bán được một chiếc nào vô đây cả. Và đó là tại sao là tôi được dẫn ở Michigan rất là nhiều, dẫn đầu. Và do vậy họ nghĩ tôi là thắng đó, cho nên họ ngưng cái kế hoạch đó. Tôi đã lấy hàng trăm tỷ từ Trung Quốc đó. Không có ông tổng thống nào làm được cái chuyện đó. Họ chỉ có nói miệng không à. His beautiful wife Michelle, I've always treated her with great respect, but she hit me hard over the last. What was that, front row Joes? Look at the front row Joes. They've been to like 300 rallies. Có một cái nhóm mà đi mà ngồi ở hàng ghế đầu này, họ đi theo để mà tham gia những cái chương trình, những cái buổi như thế này hàng trăm lần. Hãy nhìn nó ngoài cái bao nhiêu người kìa. Ở trên đằng sau luôn có những người mà leo lên cái cửa sổ nữa kìa. Cẩn thận nha. Hãy nói với mọi người là ra mà bầu vào thứ ba này. Đây không phải là một cái buổi tập họp nữa. Tôi tin rằng nước Mỹ phải đi trên hết. Đất nước chúng ta sẽ vô cùng thành công, vô cùng giàu có. Chúng ta sẽ có một cái nền kinh tế thần diệu. There are no dumb ones. You know, we're the dumb one. I have never seen a good trade deal made. I changed the deal with Japan. I changed the Tôi đã thấy có những cái hiệp định thương mại nào mà tốt cả, tôi thay đổi hết.
từ Nga, từ Nhật Bản với đủ thứ nữa. I didn't care because I don't know how the hell they got those deals. Those deals, they had. There's two ways those deals. It's like the voting stuff. There's two ways those deals were made. Either the person that made them was corrupt or stupid because these are the you had. Có hai cái lý do mà những cái thương lượng này mắc làm bởi những cái chúng ta thay đổi hết. Chúng ta đã có một cái nền kinh tế rất là tốt đẹp trên thế giới, nhảy vọt. Trung Quốc và nhìn thấy ganh tị nữa. Nếu mà tôi không làm cái điều đó, tôi không muốn những công ty của nước Mỹ phải bán qua cho Nhật Bản như vậy. Ngược lại bà Kamala Harris chẳng có một cái tầm nhìn gì cả, không có giải pháp nào cả. Thật là tệ hại. Hãy nhìn đây. Xin chào mọi người. Hôm nay tôi sẽ nói về ông Donald Trump. Chỉ biết nói về ông Donald Trump thôi. I can't stand it. Tôi không thể chịu được. I can't stand it, Marco. Tôi không thể chịu được nữa, Marco. So, no, this was the other night. Cái đó là một cái buổi hôm trước đó. Tất cả cái câu của bà nói đều về tôi cả. Khi mà người ta hỏi về bà ấy về kinh tế, bà nói ông Donald Trump. Họ làm cho đất nước này cái gì? Làm những cái chuyện mà gọi là kỷ lục không, hình như là ở vấn đề biên giới đó. Chúng ta có một cái giá một đồng 84 một gallon. Chúng ta có giá 1 đồng 84 một gallon. Rồi bây giờ là 3 đồng 75. Rồi tới 7-8 đồng một tháng. Bà và Kamala vận động thông qua cái chuyện mà căm thù và coi như là hạ nhục người khác. Nhớ cái chuyện mà ông Joe ông nói không? Ông nói là những người mà này là rác rưởi. Sarah, that's lasted for about 5 days now. This is not good. Nó là đã mất 5 ngày người ta vẫn nói về nó, thật là không có tốt. The reason is that first little question I put. We built a great economy. Chúng ta đã làm cái nền kinh tế tuyệt vời. Is terrible because of inflation, in all fairness, largely because of inflation, but inflation's a real bad word. Meanwhile, Kamala says she would not do one thing differently from và bà Kamala Harris thì cứ nói là không có làm một cái gì khác cái thời ông Biden cả. Thế thì còn 325.000 đứa trẻ con bị mất tích hoặc chết sao? Chúng ta, cái đất nước này là 90% để đi lệch đường rồi. Hãy nhìn nè. Would you have done something differently than President Biden during the past? Hỏi là bà có làm gì khác với ông Biden không? There is not a thing that comes to mind. Không có điều gì mà tôi nghĩ ra. Thế thì còn cái hỗn loạn ở Afghanistan thì rút lui sao? Và làm cho chết 13 người sao? Không có điều gì mà tôi làm khác hết. Những kẻ mà di dân bất hợp pháp đi vào đây, mà những đứa
là những cái đứa mà gọi là tù phạm đã bị án ở bên nước của họ. The illegal immigrant suspect, who cops say committed the heinous murder, is a Venezuelan national who crossed the Những kẻ unsecured mà southern border back vào đây in mà gây tội phạm 2022. Two men là những kẻ investigators say mà are in tội the ác country ở illegally from Venezuela, Venezuela are charged with capital murder and the death of Jocelyn Nungaray. giết chết cái đứa. Illegal immigrant accused of attacking two Tất New cả York những cái City tội phạm police mà officers gây ra over the từ weekend showed no di dân bất hợp remorse pháp đang or được đưa lên. regret. Would you have done something differently? Bà có làm gì khác không? There's not a thing that comes to Không có cái mind. gì mà khác mà tôi muốn làm hết. Can you believe it? Nothing. Có thể tin nổi không? Không có cái gì hết. You know, a smart person would say, yeah, let's see. I'd Nếu mà straighten cái up người the thông minh border. thì nó để coi. I'd do something on inflation. I'd do Tôi the sẽ làm vài say cái điều to đó make gì it đó right. từ cái chuyện lạm phát. Bà nói là không làm gì hết. Not what you want for Bà your ấy không person. phải là cái người mà các vị So muốn if you đâu. want to end this disaster, you have to go out, get out and Nếu mà vote. muốn And just chấm dứt cái in sự conclusion, tệ hại này là chỉ có đi we want to just ra bầu thôi. introduce a few people that are incredible. They're really incredible. Lieutenant Governor Burt Jones, thank you for being here, Burt. Xin cảm ơn mọi người. Bây giờ chúng ta kết luận. The great senator from Florida. Một And he's a người tough guy. thượng I nghị had to sĩ compete against this tuyệt guy. vời This guy từ was not Florida. easy. He's tough. He's tough and he's smart and he's my friend Marco Rubio. Thank you, Marco. Marco Rubio. And former senators David Perdue, he's working so hard, and Và Kelly cựu Loeffler. Thank you, thượng nghị Kelly. sĩ Thank you, David. David. Cảm ơn. Somebody I'm very proud of, Arkansas Governor Sarah Huckabee Sanders. Sarah Huckabee là người thống đốc của tiểu bang Arkansas. Tôi rất là vinh dự. Representatives, warriors, by the way, Andrew Clyde, Austin Scott, Mike Ông đang giới Collins, thiệu những người khách Marjorie tới Taylor tham dự. Greene. And a guy who was great in the Mueller hearings. Remember, he was hitting up Mueller with so many questions. Mueller said, I don't know, I can't. Where the hell am I? Just after 2 years, he had no idea what was happening. And we were totally exonerated, by the way. Totally, 100% exonerated. But this man was great. You got to see his voice chiming through those beautiful, hallowed halls, screaming at Mueller. It was unfair competition. Former Congressman Doug Collins. Thank you, Doug. And candidates for Congress, Brian Jack. So Brian Jack. I hated when they took Brian Jack. They came to me and they said, we'd love to have Brian run his home district where he was born and raised. I said, look, between you and I, just tell him it's not available. I didn't want to lose him, but he figured it out. And I endorsed him so heartily. And he's a great gentleman, right, Chairman? He's a great gentleman. Brian Jack. It's an interesting name because, you know, with people, there aren't too many, but when people have that kind of a name, Brian, Jack, and a lot of people call him Jack Bryan. I asked him that question, and I said it doesn't really matter, you know, you get the idea. But Brian Jack is a great guy, and he's going to be a great congressman or whatever he Brian wants to Jack do là một for a người long tuyệt time. vời và ông sẽ là Thank một you, người Brian. And he worked for me, dân and biểu he tuyệt vời. was always there. Ông ấy And làm việc với also tôi, Wayne luôn luôn ở Johnson đó. going to be great. Wayne Johnson. And he's central. Look at that look he's got. Although looks don't mean anything, please remember that. Looks. You're not allowed to talk about looks anymore in this politically correct. He looks, especially if he were a woman, that would be bad. And you know, nowadays with this administration, you can become a woman if you'd like. I don't think you should. I have a feeling that he's going to take a pass. Do you believe what's happening with that whole situation? But I hear you're doing great, and you're going to be very successful, and you do indeed have the look, whether I'm supposed to say it or not, who cares? Thank you very much. Agriculture Commissioner, and he's a good one, Tyler Harper. Thank you, Tyler. Tyler Harper, người ủy viên của nông nghiệp, sở nông nghiệp, hay là bộ nông nghiệp. And your incredible GOP chair, Josh McCoon, who is great.
George Macon. I don't want to người, talk about him too much though, because Chủ tịch. if some crazy thing happens on Tuesday, I can't say, because then I'd say he didn't do a good job. But now he's done a great job, and I hear we're really in great shape, right? We have record-setting early voting numbers that nobody's ever seen Ta before. có Can gọi là you believe cái that? I kỷ mean, lục basically, bầu sớm. correct Chưa me bao if giờ I'm có. wrong, but the Republican Party never wins early. We'll be 200,000, 300,000, 400,000 votes behind, and that they consider that good. But it's just the opposite. We're hundreds of thousands of votes ahead. No, this has never happened. Chúng ta hàng trăm ngàn cái phiếu đi trước họ. Bây giờ những chuyện này chưa bao giờ có đâu. But it all means nothing if you don't go out on Tuesday and vote. Nhưng mà nó Right, không có Judge? nghĩa We lý have gì to đó get nếu him mà to vote. tới And cái of course, buổi I hôm đó mà just mọi người không ra introduced him, the đi bầu. legendary Herschel Walker. We love Herschel. Thank you, Herschel. You look good, Herschel. I also want to send our prayers to everyone here in Georgia who is still recovering from Hurricane Helene. And I want to also thank your governor. He's been very gracious. He's working very hard on making sure that we win this vote on Tuesday. So I want to thank very much Brian. That's very good. That's really nice. Thank you very much. Everybody's working as a unit because winning this vote, and by the way, winning this state, we win this state and it's over. It's Nếu mà over. chúng ta thắng cái tiểu bang này là coi như là xong. So get out there and do it. Hãy ra mà bầu đi. Kamala's hurricane response was a disgrace and actually a betrayal. It was just reported that almost 50% of phone calls to FEMA for disaster aid went totally unanswered. You know why? Because they spent their Bao nhiêu money cú on phone cho illegal biết rằng là từ cái thời mà bị aliens, people coming into bão our lụt đó country gọi illegally. Many cho of them cơ very quan bad people. khẩn cấp cứu trợ So mà you không được cannot trả lời. trust this person. Anybody doing that, you can't trust that person to be president. You had the worst hurricane like maybe ever. Chúng ta có một cái And boy, did North Carolina get hit, but you got hit really hard. And you know, I want to thank cuộc Elon Musk, okay? Because Elon, the head of North Carolina Rescue, and your governor, and also some of your ông people đang that kể did a về really ông great Elon job, but Musk had khi very mà little ông federal tặng help. cái They asked, loạt would it be điện possible for thoại you to call Elon Musk? internet. And he gave me the greatest endorsement ever. I mean, how Ông good Elon is it đã to get cho tôi because we một like cái intelligent people. We got to cái protect sự our ủng hộ. brilliant people. We don't have too many Có of phải mọi them. người muốn And có when I những saw người that thông minh không? rocket Phải come bảo vệ down, những the người way thông it minh chứ. came down was so beautiful. Boom, right on that pad. He was unbelievable. I said, was that yours? Yes. Oh. Kể về cái Can Russia phi do thuyền it? hạ No. xuống, tôi hỏi ông ấy Nobody can phải do không? Ừ. China, no, nothing. Nobody can do it. Trung Quốc có làm được không? Không And làm I được. said, he does Nga có làm được something không? called Không ai làm Starlink. được hết. The man from a very good official, by the way, state official. He's from North Carolina. He said, sir, could you call up Mỗi người Elon từ Musk? I know you have a good North Carolina, relationship. một cái We viên want chức từ North Carolina Starlink. hỏi I said, tôi là what có the thể hell gọi is cho Starlink? Tell me about it. ông Elon Musk để It's có a thể giúp trong cái việc communication mà system. All of the internet wires in ở parts of Georgia too. All North of the Carolina wires are khi mà đi down, mất and khi mà it's ở very cái successful. thời It's very hard to get. We can't get them, and we need it. I mean, people bão are lụt hay dying. không? They have no communication. không And có people cái are bất cứ một dying, cái and I called Elon. I said, liên lạc Elon, gì you được gotta hết. do me a favor. Do yourself a favor. Do humanity. They got to get this thing you have called Starlink. Rồi họ phải cần And có you cái gotta Starlink. get it fast, Elon. And I talked to him for a couple of seconds. Và tôi nói chuyện với Elon trong I got a vài call giây from the thôi. guy from North Carolina thanking me for Thế getting thì là Starlink. I ông said, ở how North the hell did Carolina, you do cái viên that, chức Elon? đó đã cảm ơn He tôi said, rồi. well, I can do two things at one time, can I? Ông ấy nói tôi làm And được the hai following chuyện day, một it lúc got chứ. delivered to North Carolina, Georgia, and other places that needed it, and it's very hard to get. And I actually asked him, in all fairness, I got to give Elon a little boost. I actually asked him, well, how does that compare to the wires that have to go all the way down and ground and on Có poles? thể là làm and sao mà everything có thể else? mà so sánh cái đó He với said, lại actually, it's đi much dây được better. dây So thì I said, chạy you know, vòng gotta bắt dây tùm rethink lum. that whole situation. But Mà Elon trong cái has been tình thế đó great không in làm that được. way. You know where he is right now? Và bây giờ có mọi He's người có biết campaigning ông đang ở đâu không? for me in the Ông đang Commonwealth of Pennsylvania. đi vận động ở Pennsylvania cho tôi đó. That rocket went up. Cái And I mean, mà the thing was down for probably 30 minutes, and he announced he's going to, because he thinks this election is the most important thing, maybe to ever. He doesn't think ông we're ấy going to have a nói rằng là country cuộc left bầu if cử the này guy là named quan Trump trọng doesn't hơn hết win mọi this thứ khác. election.
And he's a very smart guy. Ông ấy là một But người how rất good thông is minh. that? Think of it. He is campaigning for all of us. He's not campaigning for me. Thank Ông you ấy very thực ra là much, không sir. phải là That's fine. vận động cho tôi, vận động cho mọi That's người. very good. I like that. I like that. Tôi thích thế. I like that. I like that. How can I get angry at this guy, right? Làm sao mà tôi có thể giận cái Normally ông này I'd được? say, who the hell is in front of me with the sign? But that sign is okay, sir. That because he's up there and he's going to help us out. Thank you. Thank you. Thank you very much. Cảm ơn rất nhiều. That's all right. Thank you very much. That's good. That's good. Isn't that nice, actually? See, now a stupid person would say, get the hell out of here. That would be the end of the night. That would be, Josh, that would be the end of the night, right? Người ngốc sẽ nói rằng là No, that's hãy very cút đi nice, và coi actually. như chấm dứt cái câu chuyện tối nay. So just in closing it out, here are some of the facts. Kamala is a radical Để mà chấm dứt thì Marxist, tôi rated kết luận even lại worse thì than Crazy Bernie Sanders có or những cái con số Pocahontas. hay là số liệu như thế này. She Bà destroyed Kamala our Harris còn economy. cực đoan hơn là cả ông She Bernie was an Sanders nữa. original creator of defund the Bà ấy là police. người mà tạo ra cái vấn Think đề of mà that. cắt giảm ngân sách cảnh And sát. anyone who wants to defund our great police Ai for muốn even a day cắt or giảm a ngân sách week của cảnh sát is của chúng not ta? worthy of being president of the United States because that's their thinking, that's their ideology. Đó là cái Kamala suy vowed nghĩ to của họ như abolish vậy. ICE. Can you believe it? Bà Let's go ấy ICE, xóa get đi out of luôn here. cái lực We'll lượng take cảnh care of sát these tough killers. ICE, tức là lực lượng cảnh sát Tell you who wouldn't have the guts to do di it. trú. Liz Cheney wouldn't have the guts to do it. Cái ông Liz Cheney nữa kìa. She's a big talker. We're going to put thousands of soldiers and they'll die. They'll all die, and I'll be sitting home with Con my bà dad. bà Liz Cheney đó. ruined- Bà ấy muốn cho bao nhiêu cái người lính đi chiến trận mà chết à? And then they wonder why Kamala's doing so badly with the Arab Muslim population Tại in sao mà Michigan. You bà see Kamala that? Harris lại They're coi doing không? bad. Thì Who tại the sao hell if you're ta biết rõ là tại sao bà làm rất là a tệ Muslim với lại Arab, khối Ả Rập you're Saudi? from that part of the world, who the hell's going to vote for her? Her father unleashed a spree of death on all of their countries, and then she doesn't understand. See, I would say that Kamala's pick of Liz Cheney, Marjorie, is not the best. And they're wondering why they have virtually no. Ông đang nói về cái bà votes Liz from that Cheney particular community. với ông bố là They ông thought about it. Dick Took me about Cheney. a second. They said, "Wow, that's not a very good person to be campaigning with." I don't think. They went from 100% approval to about 4% now. Bà ấy đi từ And you know 100% who's got chuẩn the thuận cho tới approval? còn có Me, because I 4% want to chuẩn see thuận. peace all over the place. We had no wars. Chúng ta thì không có cái cuộc She chiến tranh nào hết. pledged to confiscate your guns and Bà endorse ấy a mà total thề sẽ ban on lấy lại cái handgun súng đạn ownership. của mọi người She mà. ruined San Francisco, probably the làm hủy greatest hoại city cái in San our country Francisco 20 years là ago. một She cái destroyed it. thành And phố she's tuyệt not đẹp going của to đất be nước chúng ta allowed 20 to năm trước. destroy our country. She Bà ấy even sẽ hủy called hoại cái for đất free nước của sex chúng ta. changes for Bà ấy còn illegal muốn aliens là in detention and thay đổi taxpayers. giới tính của những người gọi là ở tù, những người ở trong tù hoặc là những And người mà perhaps qua đây một worst cách of bất hợp pháp. all, she never worked at McDonald's. She never did. Bà ấy chẳng bao giờ She làm ở lied about McDonald's nữa. Mà bà nói dối. So with your vote on Tuesday, we're going to Với cái lá phiếu fire bầu quý Kamala vị, and we are going chúng to ta save sẽ America. We will cut your taxes, end inflation, cho bà Kamala hủy slash nghiệp, your nghỉ việc, prices, sẽ raise cắt your thuế, wages, and bring thousands of sẽ factories mang back lại to bao nhiêu là America công and việc back cỡ to nhà the máy trở good lại cho quý old vị, state of Georgia. mang lại cho Georgia. We will build American, we will buy American, and Chúng we ta will sẽ xây dựng ở hire nước Mỹ, American, and the jobs are mua going to của be nước Mỹ, pouring in. tạo ra công việc của nước And I Mỹ. will end the war in Ukraine, which would have never Và happened tôi if I were sẽ chấm president. dứt cuộc chiến And I ở will Ukraine mà lẽ stop ra the chỉ đừng chaos bao in giờ the có Middle East. xảy October ra. 7th would have never Và cái happened sự if hỗn I loạn ở were Trung Cận Đông. president. And I will prevent World War III Và sẽ from ngăn chặn happening. chiến tranh thế giới thứ ba. Because this would be a war like no other. This would be a war the level Chiến of tranh thế giới thứ destructive ba là sẽ power. không có giống cái This gì would hơn be a nào war hơn like bao giờ hết nữa. no other, but it'll never happen. Nó But it could không nên happen. bao giờ nên xảy ra. With them, it will happen. Nếu I'm mà với worried họ thì about the next 3 có thể months. xảy ra đó. That's what I'm worried. I'm actually Đó là cái điều worried mà tôi about lo the lắng. next 3 months. We will crush violent crime and give our police the support, Và chúng protection, ta resources sẽ and respect
dẹp cái tội phạm, đưa cho cảnh sát cái khả năng để họ chống lại cái hoạt động đó. Sẽ hiện đại hóa cái quân đội của chúng ta. Họ đã cho biết bao nhiêu thứ cái quân căn quân dụng cho Afghanistan, mọi người có tưởng tượng nổi không? Chúng ta sẽ xây dựng lại quân đội của chúng ta. Tôi đã xây dựng lại cái một số cái dự án nguyên tử. Russia và tôi và Nga đã có những cái sự bàn bạc. Nhưng mà cái chuyện mà có cái sự ngu xuẩn đã xảy ra với cái cuộc bầu cử đó. I was just thinking the other day, you know, you have countries, and when somebody calls, like Putin calls, or President Xi, who's a fierce individual, somebody said, what's he like? He's a very smart guy, but what's he like? Well, he's a fierce individual. He really is. He's fierce. When you get into an argument with him, you know you've got an argument going, right? He's a fierce, and he loves China, and we love the USA, right? So, but I was thinking today, let's say you're China. Nói thí dụ như là Trung Quốc đi. Thí dụ như mà có mâu thuẫn với Trung Quốc. Họ gọi ai đây? Mà họ gọi bà ấy à? Họ gọi ổng à? Ổng có làm có 2 tiếng đồng hồ mỗi ngày mà. Bà ấy thì lại có. Bây giờ ai sẽ gọi ai? Bây giờ nếu mà xảy ra chuyện có mâu thuẫn với Trung Quốc nè, thì gọi ông Trump. Tôi không biết là họ có cái lựa chọn hay không nữa. Like a nice company, and there's all flux and trouble. You don't know who to talk. Here's on a much larger scale, to put it mildly, the largest scale in the world. You call the United States because we have a problem with something. You have no idea who the hell you're talking to. Nếu mà có chuyện xảy ra, gọi nước Mỹ thì gọi không biết ai để mà gọi. All made in the USA, wrapped around our country to defend ourselves and our country. Tôi sẽ xây dựng một cái hệ thống phòng thủ cho nước Mỹ mà làm tại Hoa Kỳ để bảo vệ toàn bộ cái đất nước của chúng ta. And we are going to do that. It's so important. You know, it's our technology. I know a lot of people Tất cả mọi cái thứ đó đều là kỹ thuật hết. Use that technology at an even higher level. You know, when you see Israel with 187 rockets blasted and ví dụ như chúng ta thấy Do Thái đó với 180 mấy cái tên lửa phóng vào họ đỡ được. Ronald Reagan đã từng muốn làm cho chúng ta mà bây giờ chúng ta sẽ làm. Chúng ta chưa có cái kỹ thuật vào cái thời bấy giờ, cái thời ông Reagan. Bây giờ chúng ta có. Bây giờ chúng ta có cái kỹ thuật có thể làm được. Chúng ta có thể làm được. Chúng ta sẽ xây dựng lại các thành phố chúng ta, bao gồm luôn cả cái thủ đô Washington, để mà cho nó sạch sẽ, cho nó an toàn. Những cái chúng ta sẽ làm cho nó đẹp đẽ trở lại. Chúng ta sẽ phải làm việc với lại các thị trưởng gốc dân chủ để sẽ dạy cho trẻ con chúng ta biết yêu đất nước này, biết tôn trọng lá cờ Hoa Kỳ, sẽ đem những cái lý thuyết về cái vấn đề chuyển giới ra khỏi cái trường học của chúng ta. Và sẽ không có cho phép đàn ông là chơi trong những cái môn của phụ nữ. Brett Favre endorsed me yesterday. That was beautiful. While we were in Wisconsin, Green Bay, Wisconsin, he said, I've never endorsed anybody in my life. It was never appropriate for me to do so. You're the one person I'm going to endorse. And I said, that's an honor. Có một người ở vừa rồi và mới chưa bao giờ là người quan trọng, chưa bao giờ ủng hộ ai, nhưng bây giờ đã ủng hộ ông ấy. Một người thể thao gia, người chơi football.
I will defend religious liberty. I will restore Tôi free sẽ speech, and I will defend the right bảo to vệ keep and cho bear quyền arms. tự Our do tôn giáo, Second tự do Amendment. tín ngưỡng, tự After do years of building up ngôn foreign luận. nations, defending foreign Bao borders, nhiêu and năm nay chúng ta protecting lo foreign cho cái đất lands, nước bên ngoài, bảo we vệ are nước bên found. ngoài. We are going to just do this. Thì We're bây giờ going to chúng do ta this so at a level that we have never done it before. Because we're putting America first, and we're going to Chúng help ta sẽ đưa others. cho We're nước not going to Mỹ be, trước hết thì chúng ta bảo vệ cái biên leaving giới our của chúng shores. ta. We'll help others, but first we have to build our country back up. We have a sick, Trước hết chúng ta phải xây sick dựng lại cái đất nước của chúng ta lại. I say, we're a nation in decline. We're not going to be a nation in Chúng decline ta là một for đất very nước long. I can tell you that. đang đi xuống, But chúng we're ta không going to để đất nước defend đi our xuống nữa. borders and protect Chúng ta our sẽ bảo vệ cái citizens. We're going to biên do giới that. của chúng ta. And we will stop illegal Sẽ immigration chấm once dứt and for cái all. We're di going to dân bất hợp stop pháp those tràn criminals vào from cái đất nước coming này in. nữa. We're being invaded, and we're going to Chúng ta stop đang it. bị xâm lấn. And we will not be invaded. Chúng And ta we sẽ will không not bị be xâm lấn nữa, occupied. không bị We chiếm will đóng not nữa. be overrun. We will Không not bị be tràn conquered. lên They are nữa. conquered. Can you imagine using? Không thể Can you bị- imagine? Có thể tưởng tượng 5 nổi years không? ago, Nước somebody, Mỹ me, standing 5 up năm and trước, saying, we will not be invaded. chúng We ta will không not có be bị conquered because we are being xâm lấn vào như invaded. vậy. Can you imagine that we even think of that? Có To be tưởng using tượng those chúng ta có phải expressions. nghĩ Can tới you cái chuyện như vậy. imagine that I'd be up here saying, and I will stop men from playing in women's sports? Có thể tưởng tượng mà tôi phải đứng đây mà nói cái chuyện mà cấm dứt cái chuyện cho You know, it's nam giới interesting. chơi trong cái môn I phụ read nữ. so much, and it's such a big deal. So, as I said, I've been doing this for 9 years. I've Tôi never đã had nói là one tôi làm person chuyện này really come đã up, 9 "Sir, năm I rồi. think you should cut taxes. I think you should do this. I think you should have Elon build a rocket to Mars. Everything." They never said to me, "Sir, it's very important that men be able to play in women's sports." I've never had anybody come up. Tôi chả bao giờ And có mấy yet cái it's chuyện like mà a có big người nào mà deal. That's tới all tôi they báo talk cáo là about. bây giờ phải quan trọng là They're phải all- có người I nam never chơi had trong môn anybody phụ come nữ. up and say, Chả "Sir, bao giờ. it's Chả so bao giờ. important. Let men play in women's sports." Quá quan trọng, cần phải cho I người đàn don't ông care. chơi trong cái môn phụ Same nữ. with transgender. I mean, you know, they want to do things that they shouldn't be doing. It's terrible. And you know, oftentimes, when it's done, that person that it was done to, 10 years later said, "Who did this to me? Who did this to me?" How sad is that? Little children, they take them without parental consent. Can you believe it? It's not even possible to believe. Oh, we're going to change it all around, and the people in the, because you know what? We're the party of common sense. We're the party Chúng of ta là một cái đảng của cái vấn đề biết hiểu lý lẽ. We will be a free and proud nation once Chúng ta again. sẽ là một cái nước Everyone will prosper, every family will hãnh thrive, diện. and every day will be filled with Tất cả sẽ mọi opportunity and ngày mà hope. chúng ta sẽ quay trở lại với always những cái niềm filled tin with và hy vọng. That beautiful American dream, your children, I mean, you want your Giấc mơ Mỹ sẽ được đem children lại. yourself, but you want your children to have the American dream, and they're going to have it. They're Quý going vị to muốn have it. con cái của They're quý going vị to have it có những giấc mơ Mỹ mà. very soon. But Sớm for lắm. that to happen, Để cho cái chuyện đó xảy we ra, must defeat Kamala chúng ta Harris phải hạ and đi cái stop bà her Kamala Harris, radical left agenda with a landslide chấm dứt that is những too cái big chính to sách rig. cực tả của bà ấy. So on Chúng ta phải thắng một cách Tuesday, dữ dội để mà không có thể ăn gian. see, it's very simple. For 2 weeks, I've been saying, call this number, that number, you know, early voting, late voting, Trong 2 tuần qua tôi nói thế này, thế kia, thế nọ đủ thứ hết. with paper ballots, voter ID, and proof Phải of có. citizenship. Yes, I'm a Phải có United States. chứng minh là And you know what? quốc The tịch đi voting bầu would be chứ. concluded at 9 o'clock. The winner would be announced, and the loser would be announced at 9:30. 9 giờ, You would 9 giờ save rưỡi là sẽ có rồi đó. Có kết Hundreds quả of rồi đó. millions of dollars. Do you know that paper ballots, actually the paper is highly sophisticated. It's called watermark. I mean, it's like got fingerprints on it. Very sophisticated. But you know that it costs 8% of the machines. And I'm upset because the machines, they say, I mean, you bầu know, bằng when are giấy we nó gonna chỉ have tốn that? I don't know. 8% They so don't know. với Is it bầu gonna bằng be máy. Tuesday? It should be Tuesday Mặc dù là night. giấy thì nó We rất should là demand it has to be- tinh has to be vi accurate. Number và nó one has cũng to be có Tuesday giống như night. là But dấu tay trên eventually, đó. and Nó we're có going to là work on that. That's a part of our platform. We're going to go to France did it. They had 39 million people vote. They voted. They had a winner, they had a loser. You know, they went to ngay cả mail-in nước ballots and it didn't nước work. Pháp There nó was có tremendous 39 triệu rampant người bầu, họ cũng làm bầu cheating. bằng As giấy. you know, there would be Jimmy Có người Carter thắng said người there thua rõ would be ràng. when he was asked to chair a commission. But we're going to bring so many things back to our country, and they're common sense things Chúng like ta that. sẽ mang lại rất là nhiều điều lý lẽ thông thường trở lại với đất nước Get out này. and vote. We're going to do things Hãy đi that are ra để gonna bầu make you đi. so proud. And we just don't want to take a chance. You know,
Chúng ta không nên mạo hiểm. Chúng ta đang dẫn đầu nhiều lắm nhưng mà không nên mạo hiểm. Đây sẽ là một cuộc chiến thắng áp đảo. Europe or Asia, they're terminally ill and they have to leave our country. We have the greatest doctors in the world, greatest scientists, greatest labs. And I got it done. It was 42 years in the making. They couldn't get it done. I said to the person wanting it, you have to sign a no liability. You're not going to sue the country. You're not going to sue the doctor, the lab. You're not going to sue anybody. Chúng ta còn sắp sửa có một sự kiện sắp tới, có lẽ chúng ta sẽ ngưng sớm ở đây. Nghĩ rằng là ông đã chấm dứt nhưng mà có vẻ còn kéo dài thêm một thời gian nữa. Có lẽ chúng ta sẽ chấm dứt để mà ra một sự kiện ở ngoài tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Người nào đang ở vùng quận cam thì nên ghé ra đó bây giờ, tại vì nhóm MAGA Asian đang tổ chức một cái buổi cầu nguyện đốt nến, cầu nguyện để cho ông Donald Trump thắng trong cái cuộc sắp tới. Tôi sắp sửa chạy ngoài đó. We have been fighting against the most sinister, corrupt forces on earth. With your vote in this election, you can show them once and for all that this nation does not belong to them. This nation với cái lá phiếu của quý vị thì chúng ta sẽ cho thấy rằng là cái đất nước này không thuộc về họ. It was hard-working patriots like you who built this country. Người mà and 2 days from now, những người lao động yêu nước như quý vị mới là quyết định cho đất nước này. 2 ngày nữa thôi. 2 ngày nữa thôi. Thật là nghe rất là tuyệt vời, đẹp đẽ. 2 ngày nữa thôi. Chúng ta đã đi qua với nhau rất là nhiều rồi. Sẽ rất là tuyệt vời, sẽ rất là vui vẻ. Đất nước này sẽ đi tới một cái điểm mà không có ai có thể nghĩ ra tới được. Với cái sự giúp đỡ của mọi người từ bao giờ cho tới ngày bầu cử, chúng ta sẽ lặp lại những cái lời hứa của nước Mỹ. Chúng ta yêu đất nước này. Đó là tại sao tôi muốn làm chuyện này. Tôi đâu cần phải làm chuyện này đâu. Trời ơi, mặt trời chiếu vào mặt tôi, sóng đánh vào tôi. Many people have said, "Have you had it?" Because they've treated me terribly, you know. Look, they treated Andrew Jackson, President Andrew, a great general and a good president. They treated him the worst up until me. Rồi. They treated Chúng ta sẽ tạm ngưng cái buổi này hôm nay ở đây và mọi người đón xem một cái live sắp tới ở ngoài tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ ở quận Cam. But now I think there's no question about the fact that I got treated the worst. Think of it. And it did. I mentioned before. I got treated worse than Alphonse Capone, one of the greatest killers in the world. Scarface, and my father's looking down. Probably he's looking down, but my mother is definitely looking. Kính thưa quý đồng hương, Khải Đào sẽ là tai mắt của quý vị. Tại sao? Chí tạ, Tha Lê Diệp và băng nhóm đã độc quyền và lén lút điều hành sở vệ sinh Midway City với ngân sách 60 triệu đô la hàng năm mà chẳng ai biết họ chi tiêu ra sao và hợp đồng chi trả cho ai. Tôi cam kết sẽ kết hợp với truyền thông và các cơ quan công quyền để tìm hiểu, điều tra, phanh phui những thủ đoạn phạm tội của bất kỳ ai đã lạm dụng chức quyền để biển thủ công quỹ. Xin bỏ phiếu cho Khải Đào vào chức vụ ủy viên sở vệ sinh Midway City. Khải Đào sẽ là tai mắt của quý vị. San Jose needs partners on the Board of Supervisors so we can deliver for our residents. I'm supporting Madison Nguyen for Supervisor because she has a proven track record and the experience we need. Madison supports common sense policies like Prop 36 that will give us the tools to reduce thefts, increase accountability, and mandate treatment for those who need it. She will bring the city and county together to take on our toughest challenges. It's time for results,
It's time for Madison Wynn for Supervisor. Đi ra Thu Hà Nguyễn, hậu duệ của chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa, sẵn sàng đấu tranh cho những cư dân làm việc chăm chỉ của thành phố Garden Grove để duy trì sự thăng tiến và thịnh vượng. Đi ra Thu Hà Nguyễn cam kết quan tâm đến vấn đề sức khỏe, chi phí đại học và tiền tiết kiệm khi về hưu, cũng như sự phát triển của các tiểu thương. Hãy dồn phiếu cho Đi ra Thu Hà Nguyễn cho chức vụ thị trưởng thành phố Garden Grove để cùng nhau xây dựng tương lai tốt đẹp hơn cho bản thân và cộng đồng chúng ta. Kính chào quý vị đồng hương, tôi Philip Nguyễn, ứng cử nghị viên thành phố Garden Grove, địa hạt 2, trên tinh thần đoàn kết để tranh đấu cho quyền lợi an sinh xã hội và an bình chung của xã hội chúng ta. Xin đồng hương hãy dùng phiếu bầu cho Philip Nguyễn. Philip Nguyễn xin chân thành cảm ơn lá phiếu của quý vị đồng hương. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi: DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. Thưa quý vị đồng hương, tôi là Tâm Trương, hiện là Sergeant trong cơ sở cảnh sát San Jose và là ứng cử viên chức nghị viên khu vực Evergreen và East San Jose. Là một cảnh sát sinh sống cùng gia đình ở Evergreen lâu năm, tôi hiểu rất rõ sự quan tâm lo lắng về vấn đề trộm cướp, vô gia cư, công ăn việc làm, kinh tế địa phương. Phiếu bầu đã gửi tới tận nhà quý vị, hãy điền vào và gửi đi ngay. Mọi thắc mắc xin gọi cho văn phòng Tâm Trương 408 800 4789 để được hướng dẫn. Xin cộng đồng đừng bỏ qua cơ hội vô cùng thuận lợi lần này để có một nghị viên gốc Việt phục vụ cho cộng đồng Evergreen và East San Jose. Trân trọng cảm ơn quý vị đồng hương. Kính thưa quý vị, nhiều chính trị gia đạo đức giả, dối trá, bất tài đã đánh mất niềm tin đối với cộng đồng chúng ta. Đó là lý do tại sao niềm tin trở nên quan trọng đến như vậy. Là một chủ doanh nghiệp, luật sư và 2 lần là ủy viên thành phố, đại diện và tranh đấu cho quyền lợi của cộng đồng Việt Nam, tôi đã học được rằng niềm tin không phải đến tự nhiên mà phải được xây dựng nên. Là đại diện của cộng đồng, tôi sẽ làm việc không ngừng để giá nhà trở nên hợp lý hơn, khu phố an toàn, tội phạm phải bị xử lý, giải quyết vấn đề vô gia cư và hệ thống giáo dục của chúng ta tiếp tục cải tiến. I am Jimmy Pham and I approve this message. Kính thưa quý đồng hương, tôi là luật sư Nguyễn Quốc Lân, đang tranh cử vào chức vụ thị trưởng Garden Grove. Vấn đề chi phiếu trong cuộc bầu cử này sẽ rất là nghiêm trọng và cộng đồng có thể mất cơ hội có tiếng nói trong chức vụ quan trọng này trong khu vực Little Saigon. Kính mong quý đồng hương hãy chọn người có nhiều thành tích nhất, lâu năm nhất và xứng đáng nhất để đại diện cho quyền lợi và tiếng nói của cộng đồng. Hãy chọn Lân Nguyễn for Mayor.